Chào các bạn, hôm nay Quang Linh vinh dự được đón đoàn phóng viên của Quốc phòng Việt Nam sang ghi hình thực tế tại trang trại Quang Linh Farm. Theo như kế hoạch thì đoàn phóng viên sẽ quay ở 3 địa điểm, một là ở đây, sau đó sẽ quay ở bản anh Linh Philip về trồng lúa, sau đó quay ở bên anh Đông. Đón đoàn phóng viên là vào buổi sáng sớm, mọi người tập trung rất đông đủ. Quang Linh chia sẻ, hiện giờ không biết đoàn sẽ ghi hình những phân đoạn nào và bắt đầu từ đâu, nhưng trước hết mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan một vòng khắp trang trại. Nếu bên đoàn gặp cảnh nào hợp lý đẹp thì dừng lại quay. Quang Linh cũng có chia sẻ với đoàn phóng viên là tổng diện tích trang trại hiện có khoảng hơn 40 hecta, được làm theo mô hình vườn rau, ao cá và chuồng trại. Về cây trồng ở trang trại thì có các cây chủ lực phục vụ đời sống hàng ngày của người dân như khoai, ngô, sắn, bên cạnh đó có trồng thêm cây ăn quả lâu năm, còn về vật nuôi thì có bò và dê. Vì thời tiết ở Angola 6 tháng mùa khô và 6 tháng mùa mưa nên Quang Linh ứng dụng theo mùa nào thức nấy. Về mùa mưa thì ngô, khoai, sắn và rau ăn lá. Bên cạnh đó còn có trồng thêm cà rốt, khoai tây và củ đậu. Còn về mùa khô thì chăn nuôi bò dê là chính. Ở đây, không những có trang trại của Quang Linh mà xung quanh còn có thêm vài ba trang trại khác của người ta nữa. Hiện tại, trang trại của Quang Linh chủ yếu nhân giống các loại cây trồng để cung cấp cho người dân bản địa và các trang trại xung quanh. Theo Quang Linh tiết lộ, trong mấy năm trở lại đây, trang trại chủ yếu tạo ra công ăn việc làm và hỗ trợ dạy cách trồng trọt cho người dân bản địa, còn về lợi nhuận thì chưa có bao nhiêu. Quang Linh cùng đoàn phóng viên dừng chân tại một thửa rau muống xanh tốt, rau này chủ yếu trồng để bán trên thành phố. Quang Linh cũng chỉ qua mấy luống cà tím đang thời kỳ cho trái, nhìn trái nào trái nấy to non mơn mởn thấy ngon làm sao, anh nói cà này chỉ để dành cho anh em trong team ăn dần thôi không bán. Cách đó vài bước thì Quang Linh có trồng củ đậu, một thời gian nữa có thể thu hoạch được vì bây giờ củ còn hơi nhỏ. Quang Linh có chia sẻ thêm rằng, ở phía trên kia củ đậu to bằng cái đĩa Á, không phải như củ đậu nhỏ nhỏ tròn như bên Việt Nam mình mô. Chắc có lẽ, do đất mới chưa trồng cây gì nên nó hợp đất chăng? Quang Linh tiếp tục dẫn đoàn phóng viên ghé qua đám rau lang đang thời kỳ thu hoạch, nhìn cảnh mọi người thu hoạch dây khoai lang thấy nhộn nhịp làm sao. Dây khoai này được các công nhân cắt thành từng đoạn nhỏ khoảng hơn gang tay để làm giống trồng ở ruộng bên kia. Phần còn lại thì bán cho các trang trại bên ngoài để lấy tiền chi tiêu việc khác. Mặc dù có đoàn phóng viên đang ghi hình nhưng người dân người nào việc nấy chăm chỉ làm việc rất hăng say, có cả những em bé còn rất nhỏ được điệu ở trên lưng theo mẹ ra đồng, hay những bé lớn hơn một chút thì để chơi một mình dưới những tán lá mía thấy thương làm sao. Thức ăn của họ mang ra ngoài đồng cho con chỉ có cơm trắng và muối đậu rang. Quang Linh tỏ vẻ tiếc nuối khi lúc nãy bận bịu quên mất không mua bánh đem theo cho mấy em nhỏ ở đây. Những người dân lẫn các em nhỏ quanh vùng ai ai cũng rất yêu mến Quang Linh. Bởi vì Quang Linh không chỉ là ông chủ vui tính mà còn rất tâm lý nữa. Mọi người được làm việc cho Quang Linh thì đều rất sướng, trong những dịp lễ Tết đều được nhận quà và tiền thưởng, con cái của họ cũng được Quang Linh tặng quà bánh sách vở áo quần. Tuy vậy, Quang Linh cũng có một nguyên tắc là làm ra làm chơi ra chơi, ai làm việc siêng năng thì sẽ được thưởng, còn ai mà lười biếng trốn việc sẽ bị kỷ luật cảnh cáo, nếu sai phạm nhiều lần sẽ bị đuổi việc. Sở dĩ Quang Linh đề ra nguyên tắc làm việc như vậy, nhằm mục đích rèn giỏi cho mọi người làm việc theo hướng chuyên nghiệp hiệu quả hơn, vì từ xưa đến giờ họ quen làm việc theo kiểu tự do, nếu không gò vào khuôn khổ thì rất khó quản lý. Tiếp đó, đoàn tiếp tục di chuyển ra cánh đồng, nơi các công nhân đang làm đất lên giồng để trồng khoai lang. Những dây khoai mà các công nhân cắt lúc nãy sẽ được trồng ở cánh đồng này. Nhưng trước khi ra chỗ trồng khoai, thì đoàn có ghé ngang thăm mô hình trồng cây thanh long ruột đỏ của Quang Linh. Mô hình trồng cây thanh long này được Quang Linh lên ý tưởng từ năm ngoái, phải mất một khoảng thời gian dài thì những nhánh thanh long ruột đỏ mới cao lớn định hình như hôm nay. Đa số giống cây thanh long đều được Quang Linh nhờ người quen đặt ở những nơi xa xôi khác về, giá cây giống lúc đó khá cao. Người dân ở đây đa số không biết về loại cây thanh long này. Quang Linh chia sẻ thì quả thanh long ruột đỏ này rất đắt, sau này thu hoạch sẽ được vận chuyển lên trên thành phố bán, người dân ở đây đời sống còn khó khăn nên không đủ tiền để ăn loại trái cây đắt đỏ này. Về phía cánh đồng khoai, mọi người lao động rất hăng say và nhộn nhịp, những người thanh niên bản địa với thân hình cao to khỏe mạnh, đôi tay nhanh thoăn thoắt đưa từng lát đất lên giồng để chuẩn bị cho những người phụ nữ bỏ dây khoai trồng. Trên mỗi giồng sẽ được phân công người khác móc từng hố nhỏ đủ để vừa những dây khoai. Khi đặt dây khoai vào đúng hố họ chỉ cần gạt đất lấp lại là xong. Trong khi đó, bác trưởng bản cũng đến hô hào nhằm động viên mọi người hăng say lao động hơn. Được sự yêu cầu của đoàn phóng viên, muốn xin Quang Linh một ít hình ảnh lao động với mọi người, nhằm giúp cho bộ phim tư liệu đẹp hơn, Quang Linh rất vui vẻ sẵn sàng ra phụ trồng khoai, mọi người trong team cũng ra trồng khoai phụ với Quang Linh, tiếng cười nói vui vẻ như xua đi sự mệt nhọc. Khi ghi hình được một chút thì trời đổ cơn mưa, nên mọi người phải tạm dừng để vào ngôi chòi lá gần đó trú mưa. Nhận thấy cơn mưa mỗi lúc một to hơn nên Quang Linh bảo các công nhân tạm nghỉ việc chờ mưa tạnh rồi làm tiếp. Quang Linh đùa vui rằng việc quay phóng sự thực tế này thực sự lâu phết đấy mọi người à, trong suốt mấy tiếng đồng hồ rong ruổi khắp trang trại nhưng chỉ quay được vài phân đoạn nhỏ.
Không giống như việc làm vlog của chúng ta, cứ đặt máy lên là quay thôi. Trong lúc trú mưa đoàn cũng tranh thủ phỏng vấn Quang Linh và các anh em trong team châu Phi, đoàn phóng viên của quốc phòng cũng không quên phỏng vấn luôn bác trưởng bản. Ở bên Angola này, trưởng bản là người rất uy tín và có tiếng nói rất lớn, giống như chức chủ tịch xã hay huyện mình vậy. Người dân trong bản ai nấy cũng đều vui mừng rạng rỡ khi được đoàn phóng viên làm phóng sự ở đây. Chúng ta cùng đón chờ xem những thước phim đẹp trên kênh Quốc phòng Việt Nam nha. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay xin mọi người cho mình một like và nút đăng ký kênh nhé. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại.